Này này anh em ơi, hình như có mấy ó của làng Liệt Hà đã cất vỗ. Ta sáng đỏ hồi chỗ muốn lắm tốt lắm tẹp ta nhùi anh em hè. Đi ta đi. Chào mấy ó, mấy ó mân kỳ chi mà hát ho vui vẻ lắm rửa. Chào mấy anh, chị em mà tôi đang cất vỗ mà mấy anh ơi. Chị nè, mấy anh nói nhỏ nhỏ kẻo tôm em hát chay mà đi chứ. Hát chay mà đi chứ. Rửa mấy anh ở mô đền đấy mà mang theo nhủi với ói nhớ lắm rửa. Cũng phải đi bát cất rìa không. Cùng ở làng ở bàn kê chuyên làm nghề ở sung tèm, giờ sáng đây ở làm tèm bắt con tèm con tôm nghề đầy nhùi sớm hôm kiếm con tôm con tèm bắt thật nhiều tôm tèm. Chà mày ó ơi, anh em mà tụi á ở bên làng Mạc Khế giờ sáng đây bắt vài con tôm con tép mà mày ó đi. Mày ơi cho tôi hỏi, ở làng Liệt Hà, chỗ mô mà làm tôm, làm tép á, thì chị cho tôi cái. Chị cho anh em mấy tôi cái. Này này, mấy anh ơi. Chị nè. Ở làng Liệt Hà mấy tôi, chỗ mà làm tôm, làm tép là chỗ. Là hỏi ông Ngân đó nè. Chưa, hỏi ông Ngân ở chỗ mô. Mấy cái ó đi, rồi cho nhìn ông đảo để đó đây nè. Bây tôi dư rồi mới đang ở buổi sáng đây, hỏi rồi mới bày ở ó chỗ mô, có rồi mới cả ở tôm cho bây, tôi rồi mới biết nơ với cho mọi người rồi mới biết nơ với. Mấy anh mà muốn biết Đông Liệt Hà và tôi chỗ mô lắm tốt lắm đẹp á, thì mấy anh nghe chị em mà tôi hỏi mấy câu. Nếu mà đổi được á, chị em mà tôi chỉ liên. Mà tôi chỉ liên á mấy anh ơi. Trời ơi, trời thì đã trưa rồi. Mấy ó lại cũng chỉ chó, mà lại hỏi đối đáp. Rồi mấy ó hỏi cái gì thì hỏi mồ. Hỏi mồ. Rằng anh bắt được tôm mơ cả, giờ hỏi sâu được ngơi. Sống sâu mà hỏi cùng sâu, mà rằng anh bắt được tôm cả, giờ hỏi sâu được đây. Rửa em ơi.
đồng thấy cái áo con cả rỗ bơi ở lượn cả trâu nằm thơi cho nhớ em thêm miệng ăn tươi anh sẵn tay ở áo lội áo bắt ở đùa chút vui thôi. Giờ chúng ta kết lại anh người đẹp, em cắt tôm, ta cùng kết duyên đôi lứa. Người đẹp bỏ tôm trên ruộng đông thiên mời, tụi anh lui tới lại gặp đường có em. Em hãy nói thử xem có ghi lòng tạm già, tình anh trao cả để dành với duyên em. Tương nguyện lão sẽ duyên kết thai. Tình của anh trao kẻ duyên tình đôi lừa, để cho em thương với mẹ thay, cho duyên mới từng say thắm duyên tình trong đó. Anh ơi thấu tỏ lòng già của em đây, em muốn được cùng anh kết thay đôi. Sống đôi ta dù gian nan vất vả, thì nghe nhụy tẹp bắt tôm cái gái mặc khê liệt hà kết duyên tình thắm đượm một hồn ở quê. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.